bạn nha, chào bạn quay lại kênh mình nha. Hôm nay ngày 24 tháng 10. Mình có một số máy, được một vài máy dít với một con máy cưa với một con khoan. Rồi, bạn đã quen thuộc với cách hàng mua hàng của mình rồi phải không? Ai muốn hàng của mình thì cọc trước cho mình cái cạc 50.000, việc theo Mobi gì cũng được, mình cũng nhận hết. Mà mình ưu tiên chuyển khoản nha, chủ chuyển khoản trước khi cái đơn hàng 500.000 trở lên, mình sẽ bao ship toàn bộ. Rồi, số điện thoại mình để liên lạc mua hàng là 01253 337763. Zalo mình cũng số đó luôn. Có gì các bạn vô nhắn tin thẳng vô đó nha. Rồi, bạn nào chưa đăng ký kênh nhớ đăng ký kênh của mình để theo dõi những clip mới nhất nha. Để sẽ theo dõi lượng hàng về. Rồi bây giờ mình vô thẳng vấn đề chính nè. Bây giờ con số 1, con số 1 600k. Con số 1 600k tại sao 600k? Full chức năng. Tem mạc thì còn số hiệu nè, 6919LD. Đó. Máy để vệ sinh nha, tại 600. Pin nó cầm khá là tốt mà không có sạc thôi, tại mình kích cái nguồn điện 12 ở xài. Test. Pin đó bạn, pin khá mới nha, pin khá cầm á. Rồi cái này full chức năng nha, cái này mình không có sạc pin. Bạn nào có mua về thì kích lên xài pin được cầm, còn hơi còn cầm đó. Thì mình đánh giá là vậy. Rồi cái Makita cây số 1 nha, cây số 1 600k nha. Rồi số 1. Rồi cái cây số 2. Cây số 2 là cây Hitachi. Cây Hitachi có giá 430.000 nha. Rồi cái này camera hơi chất lượng bị kém, các bạn thông cảm nha. Đây là cục pin mình đã đóng cái jack sạc. Pin trong này còn rất là mới, cục pin này còn hơi cầm, mình cắm cái jack sạc mình để xài. Rồi bạn nào muốn chia pin lại mình chia luôn. Pin là mình test máy nha, pin này mình để test cái máy này. Còn mình bán thân máy với cái vỏ pin này. Nè. Trái phải đầy đủ nha. Ngoại hình còn mới nè. Hitachi 9,6V. Bạn nào muốn chia cục pin thì liên hệ với mình chia lại cục pin này luôn, với cái sạc nữa. Mình có sạc này luôn, cắm vô là bật thôi. Đó. Rồi, giá thân máy vỏ pin con này là 430.000 nha. Con số 2. Con số 2 tới con số 3. Rồi, con số 3. Con này mình đã lên pin rồi nha. Pin này là pin Sanyo, xe đạp điện cũ. Rồi bạn nào muốn mua cục pin với cái máy này thì mình sẽ báo giá luôn. Pin này pin Ruby nha. Con này bị mất điện tốc rồi. Biết là pin xe đạp điện cũ thì nó sẽ có cái giá của pin xe đạp điện cũ. Pin này nó có mạch trong này rồi nha, có mạch sạc đàng hoàng, pin sạc đầy đủ mà có mạch sạc luôn. Con này mất điện tốc. Giá thân máy với vỏ pin con này là 380.000. Đó, bạn nào mua yêu cầu lên pin luôn, cục này yêu cầu lên pin luôn rồi mình báo giá nha. Đó. Cục này mình để test máy thôi. Rồi con số 3 380.000. Rồi con số 4 y vậy cũng pin Ruby luôn nha. Con khoan cũng 380.000, nó bị mất điều tốc. Motor 2 kg nhẹ nha. 2 cấp. Pin mình đã cặp đầy. Có 2 cấp nhanh chậm, 20 cấp trượt, một cấp khoan nha. Nè thấy không? Rồi, tán đã bảo trì đầy đủ, mất điều tốc. Khoan BD122. Đấy các bạn. Đó, BD122 ha, ngoại hình. Con này thân máy vỏ pin 380.000 nha, mất điều tốc. Rồi, cái con
cuối cùng là con cưa. Con này là con cưa Nati, mã số hiệu nó đó là EZ3500. Còn lưỡi nha. Không được sáng không ấy. Đây. Đó. Đấy nha. Cái này là pin đèn báo pin này. Đèn báo pin. Hư cái gì mà cái mạch này còn. Cái nào có lỗi mình báo lỗi, còn nào còn xài được mà không xài được. Có thắng nha. Ngoại hình nó chạy. Rồi. Con số 5 có giá 500.000 nha. Thân máy với cái vỏ. Đó. Về tận dụng làm gì làm. Còn con cưa số 5 Nati EZ500. Rồi mình hôm nay mình có bao nhiêu máy này thôi. Bạn nào muốn đóng pin thì liên hệ mình nha, mình đóng pin cho các bạn, mình báo giá đóng pin. Pin mình đóng rồi nha. Pin này pin mới nha. Đây là pin mình đóng nha các bạn nè. Bấm 650 17V. Rồi, cảm ơn các bạn xem video. Nếu thấy hay thì nhớ đăng ký kênh và cho mình một like nha các bạn. Thôi, chào tạm biệt.